Quả này nữa không? Em biết quả dâu tây. Đi đi ra.
Happy birthday, happy birthday to you. Yeah. Bên tàu bên nhỏ. Có sự thế Happy nào? birthday. Cái bánh này rất được lòng các bạn ý. Ôi anh ôi. Quả này nữa không? Em múc vào tàu tây. Đi đi ra.